春眠，最怕难相见。偷瞄你就一闪，江湖路漫漫，你却在对岸，怎么度思念？Hello mọi người, lại là mèo đói bụng đây. Trời ơi mọi người ơi, mèo đang có mặt tại đường Bình Giang rồi nè mọi người. Nay là buổi sáng đầu tiên mèo ở Tô Châu. Nhưng mà thời tiết thì không được đẹp cho lắm. Mưa rã rít từ trưa tới tối luôn, nên là mèo cũng không có đi đâu được hết. Kiểu cũng nặng hạt. Sáng nay mèo coi thì thấy dự báo thời tiết là 9 độ C nhưng mà không có mưa. Nhưng mà khi bước ra đường thì mưa phùn đó mọi người. Mà gió siêu lạnh luôn. Ai mà nghĩ tháng 3 mà trời mưa như vậy vì đâu. Thôi bây giờ mẹ sẽ dẫn mọi người đi ăn sáng nha. Một tiệm ăn sáng mà được người địa phương chỉ cho mèo á. Mọi người ơi, sáng nay mèo ăn sáng là một phần chéo đậu đỏ nha mọi người. Nhìn xinh quá mọi người ha. Cái quán nó rất là nhỏ luôn nhưng mà không gian rất là ấm cúng. Cảm giác giống như là cái mùi hương đó là mùi chè ngọt ngọt đó mọi người. Thơm. Đây. Về đây mèo có gọi thêm một phần chả giò nữa. Mèo thấy họ để ý chú là nên ăn vừa mặn vừa ngọt để kết hợp với nhau nó sẽ ngon hơn. Hôm nay ăn sáng rất là đạm bạc. Mèo sẽ thử chính xác là chè đậu đỏ đó mọi người. Cái trắng trắng này á, cái gạo trắng này á là nếp đó mọi người, ăn nó dẻo dẻo dẻo. Bên phần đậu đỏ nó sẽ ngọt, còn bên nếp á thì nó nhạt lắm, nên ăn kết hợp lại nó cũng vừa cân bằng thôi. Cái hoa này là cái gì quên tên rồi. Mèo sẽ ăn thử cái phần hoa này coi nó có vị gì không. Ăn cũng vui á mọi người. Mèo sẽ ăn thử miếng chả giò nha, để coi có dầu ớt. Nhân chay á mọi người. Cái vị nó lạ lạ. Không phải không? Trong này nhân là chắc rau và hành đó mọi người. Nó cũng mặn mặn. Mà nếu mà có tương ớt nữa thì ngon. Buổi sáng mọi người muốn ăn sáng mà kiểu thanh đạm, mọi người có thể ghé đây nha. Trời, ngoài trời đang mưa phùn đó mọi người, mà ăn cháo kiểu vô nó ấm bụng hẳn luôn. Mà chả giò này cũng không có bị dầu quá đâu. Mèo cảm giác với mèo thì mèo thấy là ăn cũng được nha mọi người, cũng ngon miệng và giá cả cũng hợp lý, nên là mèo sẽ cho 8 điểm trên 10 nha.
Nè cả nhà, trên giấy ghi là dùng vừa mặn vừa ngọt, kết hợp sẽ ngon hơn nha. Quán này nằm ở ngay trong phố đi bộ ở Bình Giang nha mọi người. Đây là cái tiệm, đây là quán này mọi người. Không gian. Đây là bảng hiệu của quán này mọi người. Hả? Mọi người ơi, cảnh thì cũng thơ lắm nhưng mà mưa ơi là mưa, mà siêu lạnh luôn. Mèo đang lạc giữa một nơi mà tự như là bước ra từ phim cổ trang Trung Quốc. Đây là đường Bình Giang, nằm ngay giữa trung tâm Tô Châu nha cả nhà. Mèo đã từng xem nhiều video review Tô Châu rồi, nhưng phải đến khi tận mắt nhìn thấy, tận chân bước đến đây mới thấy nơi này đẹp kiểu mộng mơ, kiểu xuyên không á cả nhà. Đúng kiểu thơ, Giang Nam mỹ nhân, thủy mặc phong tình. Bình Giang là con đường nhỏ dài hơn 1 cây số, dọc theo một con kênh xanh biếc. Hai bên là nhà cổ tường trắng, mái đen, đèn lồng đỏ treo lơ lửng. Đi bộ ở đây giống y như là đang đi xuyên không về thời Tống vậy á mọi người. Xung quanh là tiếng nước chảy nè, tiếng guốc gỗ. Mấy bác chèo thuyền còn ngân nga hát dân ca Trung Quốc nữa. Theo Mèo đọc được, con đường này có từ thời nhà Tống, tức là tồn tại gần 800 năm rồi đó mọi người. Hồi xưa nơi đây từng là trung tâm học hành, buôn bán và nghệ thuật. Nghe đồn nhiều nho sĩ, nghệ nhân nổi tiếng từng sống ở đây. Bây giờ thì thành điểm du lịch quốc dân luôn, nhưng cảm giác vẫn siêu chill nha cả nhà. Ban ngày mọi người có thể đi bộ dọc kênh, ghé quán trà cổ nè, chụp ảnh sống ảo ở mấy bức tường rêu phong. Mèo mạnh dạn recommend cho mọi người thử. Ngồi thuyền ngắm phố cổ nha, chill cực kỳ, cảnh như trong phim luôn. Uống trà hoa trong quán cổ bé xinh nè, ngồi nhìn mấy thần tiên tỷ tỷ dạo bước qua lại nè. Rồi có thể dạo mấy tiệm đồ thủ công như là tranh thư pháp, đồ handmade nè, đồ gốm xinh dã man luôn. Còn nữa, đi ban ngày thì đẹp kiểu hoài niệm, đi buổi tối thì lung linh huyền ảo. Mỗi thời điểm, mỗi cảm xúc khác nhau nè. Cả nhà nếu mà có thời gian thì có thể đi 2 buổi luôn nha. Ở đây có một tiệm cà phê cháo mèo này cả nhà. Vô uống để được vuốt ve mấy ẻm nè. Ôi con mèo ở sau đẹp quá à. Toàn là mấy Mimi đắt tiền không á. Mình là mèo đói bụng nên mình mê mèo lắm. Mọi người ơi, nhìn nước nè, cũng trong xanh, thấy cá luôn á mọi người. Wow, có nguyên đàn cá luôn. Bình Giang không đông đúc xô bồ như nhiều chỗ du lịch khác, nhưng mà vẫn giữ được cái chất riêng của Tô Châu, nhẹ nhàng, trầm mặc và cổ kính. Ai mê phim cổ trang nè, mê không gian cổ kính thì phải đến đây nếu như có dịp ghé thăm Tô Châu nha. Tóm lại, nếu ai hỏi mèo Tô Châu nên đi đâu thì mèo sẽ kêu là đi Bình Giang đi chứ đi đâu nữa. Cảnh đẹp, đồ ăn ngon nè, ai không đi là tiếc thật sự đó.
Ở Tô Châu có đường Bình Giang là điểm đến tham quan trấn cổ còn sót lại. Nếu cả nhà muốn tham quan trấn cổ có tuổi đời lâu hơn nữa thì có thể đến Ô Trấn nha cả nhà, cũng gần Tô Châu thôi. Nếu như chỉ có một ngày ở Tô Châu thì Mèo recommend mọi người đến Bình Giang nha. 叹人间走过多少春秋，才换得一回回眸。残阳如血，断桥边再遇见，泪落在眉间。数春去秋来雁南迁，心事藏进那片落叶。千回百转念，最怕难相见。偷瞄你就一下，江湖路漫漫，你却在对岸，怎么度思念？看红尘，碾过多少晨昏，才遇得一次转身。残阳如血，断桥边再遇见，泪落在眉间。数春去秋来雁南迁。 Mọi người ơi, nhìn nước trong xanh là thấy đáy luôn á mọi người. Trời ơi, đẹp quá à. Tiệm này bán chè với trà sữa nóng á cả nhà, nhìn hấp dẫn ghê luôn. Nhưng mà Mèo mới ăn sáng xong nên là có gì lát ghé sau. Rồi đường Bình Giang, giờ Mèo dẫn cả nhà đi ăn trưa nha. Một món nghe tên thôi là thấy lạ lắm luôn nè. Nào giờ lên taxi đến điểm tiếp theo với Mèo nha cả nhà. Tới nơi thì trời đã mưa rồi, mà kèm theo là gió lạnh xỉu luôn, lạnh còn hơn ở Nam Kinh và Thành Đô nữa. Hơi bị buồn một chút xíu thôi, nhưng mà bây giờ Mèo sẽ đi ăn trưa đã xong rồi tính tiếp. Trời ơi, vừa đói vừa lạnh. Đây là một em cua lông này mọi người. Một phần này là 28 tệ nha mọi người. Nhìn em thật là đáng thương nhưng mà giờ chị đau bụng quá à. Chị phải ăn em thôi nha. 你不喜欢吃？有点害怕。那我给你找。 Hôm nay Mèo có 4 món nha mọi người. Cái này là há cảo tôm. Còn đây là bánh bao chiên này mọi người. Mèo nghe nói đây là đặc sản Tô Châu nha. Và đây là em cua lông, nhìn bé xíu xìu xiu. Còn đây là tô hoành thánh, hình như là gà hay sao mọi người. Hơi bị to luôn. Uống thử miếng nước. Uống một ít nước súp chứ. Hình như này là hoành thánh gà, nghe mùi. Trời ơi, ấm bụng hẳn luôn. 给你找个碗的吗？ Trong này có nước mọi người ơi. Xém tí nữa là phỏng.
Người ta chỉ chiên một nửa thôi á mọi người. Dạ, giống như là hấp xong rồi người ta chiên hay sao. Ăn cũng ngon, cũng lại miệng mọi người. Ở đây một phần chỉ có 3 viên thôi, nhưng mà một viên của nó rất là to nha mọi người. Nhân gì? Nhân cũng là thịt và có nấm nữa. Nhưng mà cái bột nó hơi bị dai dai. Vị gì thế? Vị thì không được ngon như bánh bao. Nước ở trong nè. Cái ở phía trên rắc mè á, cái phần nhân là tôm nha mọi người. Trời ơi, em cua nó quá bé luôn. Mèo gọi món này tên là cua long xay rượu á mọi người. Yeah. Chắc là trước khi em được hấp là sẽ là ngâm rượu em trước đó mọi người. Bé xíu mà gạch quá trời luôn. Em lấy cái bột em múc. Giờ mới nghe cái mùi rượu của nó nhiều, nồng luôn. Giờ mẹ không biết ăn sao. À, nhìn nhỏ vậy thôi mà gạch quá trời luôn mọi người. Đây mọi người, nguyên nhân em có tên là cua long mình nghĩ là chắc là trên cái càng của nó có nhiều loại. Cái vị nó cũng ngộ ngộ. Cũng ngon nè mọi người, cảm giác giống như là kiểu như là ngâm tương á, dạng như vậy á mọi người. Nhưng mà nó không bị nồng mùi rượu, không bị kiểu như là khó ăn quá đâu. Nó có vị ngọt ngọt. Để mèo thử một miếng thịt của nó xem ngon không nha. Như cái gạch ăn ngon hơn đó mọi người. Theo mình nghĩ thì cua long này là người ta chủ yếu ăn gạch nhiều á mọi người, nên là cái phần gạch nó ngon hơn phần thịt nhiều. Phần thịt nó kiểu nó hơi bị nó hơi bở một xíu. Đây là lần đầu tiên mà mèo được ăn cua long hấp luôn á mọi người. Thì mèo thấy cái vị nó cũng rất là dễ ăn nha. Hình như là người ta có ngâm là có nước tương và rượu á, nên là và gia vị nữa, nên là cũng rất là dễ ăn. Cảm giác như là trứng ngâm nước tương á mọi người. Mọi người mường tượng như vậy nhưng mà có thêm một chút rượu nữa. Về cái gạch của nó thì mình khỏi bàn cãi rồi, lúc nào ăn cũng cảm giác nó béo hết. Nên là cua này mình với mèo chấm là 8/10 nha. Đây là miếng gạch này mọi người. Bốn món mèo gọi mèo thấy món nào cũng có cái vị ngon riêng của nó mọi người. Nhưng mà không thích nhất là món này. Nhưng mà mèo thấy là quán sẽ với mèo á, mèo sẽ chấm quán 8/10 nha mọi người. Nói chung là đồ ăn cũng khá là vừa miệng á. Nếu mọi người có đến Tô Châu thì có thể ghé để thưởng thức nha.
走中间车道，前方红绿灯直行。100米处有公交专用道和违法拍照。Sạch ghê. Mèo chưa thấy có ngôi chùa nào mà khung cảnh kiểu nên thơ mà đẹp như vậy luôn á mọi người. Nhìn nó kiểu rất là bình yên luôn á. Điểm đặc biệt nhất ở đây là chùa này đang rất hot trên TikTok Trung Quốc. Nghe nói chùa rất linh thiêng, cầu gì được nấy. Lời đồn này đang được viral trên TikTok nha cả nhà. Cầu học hành, thi cử, sự nghiệp, tình duyên thì mọi chuyện suôn sẻ bất ngờ. Mèo tới nơi thì thấy liền rất nhiều bạn trẻ ăn mặc xinh xắn nè, tay cầm nhang, miệng lẩm bẩm cầu khấn, nhìn ai cũng nghiêm túc hết. Chắc là đang chuẩn bị cho kỳ thi năm nay. Thanh Hoa Bắc Đại gì cũng được hết nè. Hi hi. Chùa Si Duẩn hay còn gọi là Tây Viện Tự ở giữa lòng thành phố Tô Châu. Chùa Si Duẩn được xây dựng từ thời nhà Nguyên, tức là hơn 700 năm tuổi rồi đó cả nhà. Đây cũng là một trong những ngôi chùa lớn và cổ nhất ở Tô Châu luôn. Không gian trong chùa siêu rộng và nhiều cây xanh, đặc biệt là rất nhiều mimi. Mèo dạo một xíu mà đến hơn 30 bé mini luôn. Trong chùa này thì quá trời là miu miu. Hèn chi mèo vừa xuống taxi là các cô các dì đến mời mua suất thưởng cho mèo. Mà mình cũng thắc mắc là không biết tại sao lại bán suất thưởng trước cổng chùa. Thì bây giờ mèo mới hiểu được cái lý do luôn á. Trong chùa này có rất nhiều mimi á mọi người. Ở đây các bạn gọi mimi là đang gọi mèo á mọi người. Nó thấy ăn á. Cái này do rồi. Cái này là mèo đoán đại nha mọi người. Chắc là bản này ghi là đừng làm phiền mèo ngủ. Nhìn hai nó này mọi người. Chùa này không nổi đình đám như mấy điểm check-in hot hết. Nhưng mà một khi đã bước vào thì tự nhiên lòng mình sẽ dịu lại liền. Y như là đi từ thành phố ồn ào bước sang một thế giới khác, xanh xanh tĩnh tĩnh mà nó thơ thơ vậy á. Mèo nghĩ nếu bạn đến Tô Châu mà chỉ đi ăn không thôi thì hơi tiếc nha. Ghé chùa Si Duẩn một chút để hít thở không khí, để lòng nhẹ đi một chút, cũng là một kiểu du lịch sâu sắc nè. Rất là gian nan luôn đó.
Mọi người ơi, Mèo đang trên tàu để đến Hàng Châu này mọi người. Ở Tô Châu mưa suốt luôn nên là Mèo cũng không có đi được đâu nhiều hết á. Thôi chắc là phải hẹn Tô Châu vào một dịp khác thôi. Nếu mà mọi người yêu thích video của Mèo thì hãy cho Mèo một like và subscribe nha. Hẹn mọi người ở tập tiếp theo. Hàng Châu. Mèo sẽ dẫn cả nhà đi thử một món cực phẩm xịn sò của Hàng Châu, đó là trà sữa Long Tỉnh nha. Trà được pha từ chính lá trà Long Tỉnh trứ danh Hàng Châu, thơm béo thanh mát. Uống một ngụm không mê là Mèo không tính tiền nha. Và chưa hết đâu, Mèo sẽ dẫn cả nhà lang thang quanh Tây Hồ trong truyền thuyết nữa. Mọi người bấm vào video góc phải màn hình để xem tiếp nè. Chi phí ngày hôm nay cho 2 người: tàu điện 16 tệ, tàu siêu tốc về Tô Châu 220 tệ, cháo đậu đỏ 25 tệ, ăn trưa cua xay rượu 68 tệ, tham quan chùa 10 tệ, mua sắm 27 tệ, taxi 72 tệ, khách sạn 170 tệ. Tổng cộng là 608 tệ, khoảng 2,1 triệu tiền Việt nha cả nhà. Cả nhà thấy mắc hay rẻ nè? Comment bên dưới cho Mèo biết nha.